Nhóm bất chiến ông bà chất khăn ná. Bà sân bà lúc bà thiên bàn đăng tha ai cơ xa nụ tử bàn bát. Ta khi nhóm cô tê rô ai cơ xa nụ nâu tì ná tơ. Mình cô nà rừng đi cao lang tỏ tới xa. Mình cô nà khi nhóm thuê bà hê nụ khăn nông rừng ca nghiên đi. Phụ ôi bát ai cơ xa bộ lúc bà thiên chẳng xa. Ô, khi nhóm nực hơi nháy. Khi nhóm nâng tờ xu cả nhà xa mớ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thì đã anh mình càng hiểu vậy đã trâu bưng cho nhau mà. Bên bên hai cái nhà cái nhóm bạn bắt ai cả xa nu đây Linda bạn phơi tục ở cái nhóm bị ngày môn hay niêng bạn dôm đã lừa tục ở cái nhóm tại cái nhóm mình bạn vô ta cái nhà bạn khơi ai cả xa nu đại rửa tế bên chị ở sầm nói men và hai chị thì đa trở lắm đây tục ai cả xa nơi ti cả lại nát đắng thì đa xa rồi mà đón thiệt mơ khánh rồi khơi hai chuyện niên trở lòng đại hai mơ tử nhóm dân khâm tha niên nâng rồi khơi ai cả xa muốn đi tự cho nên bật men hai cả nhà và hai chị nhóm trở lòng đại tục ai cả xa luôn nấu tì cả lại nà hai tại nhóm rồi mình toàn khơi so hai nà mũi nơi về liệt ngày sai lục đột thiên nâng vừa ca xong thì bà nâng phơ ca xa rộp bình chi nó khăn ông trong chân nằm đi ta khăn nhóm cô tài rộp ai cơ xa nó nấu tì nà tớ cái nhà chú ý ao dự bọc nhóm phong bàn tế cái nhà ta khăn nhóm cô tự kết dạng nà tớ cái nhà chú ý kết rộp bình thi ở xa rai ở khăn nhóm phong bàn đại tế dương chi mít phía xâm lãnh những khí anh chú ý áo dự bó khá nhóm phong bán đại tế khá nhóm đây mà lụa tế nó bê đai bắt ai cơ xa rồi bó lô bó thiệt bạp này màn anh tế xâm lãnh nhóm chưa thả ai những rốt ai cơ xa khơi nâu về liệt ngay xa anh này ai chia gì mà rốt mơ tơ bó sân ba ai rốt mình khơi tên nô chú ba chia lô bó thiên nó sẽ đây mà tô ai chia mình khan chẳng khi nhóm đó là màu tập tiêu với nhau nha bố ấy khi nhóm trở miền bị thi chụp liêng chụp mệt phép nhóm tao xin hai nha xâm lãnh.